Chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Cá nục quen thuộc và khá dễ kiếm, lại có thể chế biến được rất nhiều món ngon phù hợp với bữa cơm gia đình. Hôm nay mình xin chia sẻ với các bạn món cá nục kho ớt, hương vị hấp dẫn, mùi thơm cay của ớt đánh bay mùi tanh cá hiệu quả vô cùng. Món này bao hao cơm luôn nha các bạn. Mời các bạn xem qua thành phần nguyên liệu trước khi thực hiện. Bạn cũng có thể tham khảo những dụng cụ nhà bếp mình hay sử dụng dưới phần mô tả của video. Trước tiên thì mình sơ chế những nguyên liệu này trước nha. Tỏi thì mình dùng 3 đến 4 tép, cắt nhỏ và mình cho vào máy xay nhuyễn nè. Tiếp theo thì mình dùng 6 trái ớt hiểm, mình đã bỏ hột cho bớt cay đó các bạn. Nếu các bạn không thích ăn cay quá nhiều thì mình có thể thay thế bằng ớt sừng ha. Cắt nhỏ và mình cho vào máy xay nhuyễn luôn ha. Phần lá hành thì mình cắt nhỏ để mình nêm vào sau. Còn phần đầu hành thì mình cắt khúc như thế này. Còn lại vài trái ớt hiểm thì mình để nguyên trái để lát nữa mình cho vào kho sau cùng nha. Để làm món này thì các bạn chọn những con cá nục tươi, mắt cá nó còn trong và thịt nhấn vào nó còn cứng chắc nha. Chỗ mình không có cá tươi đâu các bạn, chỉ có cá đông lạnh như thế này. Bù lại thì cá được đóng gói khá là tốt. Mắt cá trong và mang nó còn đỏ nha. Mình đã rửa sạch cá với muối và nước trà pha loãng để bán đi mùi tanh. Mình đã lấy mang và ruột cá ra sạch rồi các bạn. Bây giờ thì mình chế biến ha. Trước tiên mình sẽ chiên cá, cho dầu vào chảo và mình cho thêm vào đây 1 muỗng cà phê bột bắp hoặc là bột năng đều được nha. Hòa tan. Cho bột như thế này giúp chiên cá không bị văng dầu. Các bạn có thể cho muối nhưng mình thấy không hiệu quả bằng cách này nha. Đợi cho dầu nóng thì mình cho cá vào chiên. Để lửa trung bình. Mình chiên cho cá vàng như thế này là được nha các bạn. Vớt cá ra luôn nè. Đừng có chiên lâu quá nó bị cháy nha. Chiên xong thì các bạn vớt cá ra đĩa cho ráo dầu. Bây giờ thì mình đi làm nước sốt để rim cá nữa là xong. Cho vào chảo một chút dầu ăn. Đợi cho dầu nóng thì mình cho tỏi vào phi thơm nè. Khi tỏi đã dậy mùi thơm thì mình cho ớt vào. Xào sơ qua. Sau đó các bạn tạm tắt bếp. Rồi mình pha sốt nè. Cho vào đây 2 muỗng canh nước mắm, 2 muỗng canh đường, 1 muỗng canh hạt nêm, 1 muỗng canh tương ớt tùy sở thích nha, 1 muỗng canh nước màu đường. Và mình thêm 300ml nước. Mình bật bếp rồi khuấy đều cho tan ha. Sau đó thì mình cho hết chỗ cá đã chiên vào để rim. Mình rim trong khoảng 10 phút ở lửa trung bình nhỏ nha các bạn. Mình cho thêm vài trái ớt vào rim cùng luôn nha. Nhớ là các bạn lật cá để cá được thấm đều gia vị nha. Nguyên liệu mình sử dụng sẽ khá là nhiều ớt, tạo ra hương vị thơm ngon, cay cay, the the đặc trưng cho món ăn đó. Đồng thời ớt sẽ đánh tan mùi tanh rất là tốt nha các bạn. Cá biển khi kho với ớt thì mình sẽ hoàn toàn không thấy mùi tanh nữa. Và ngược lại rất là thơm đó các bạn. Với món cá nục kho ớt, mình rim cá cho đến khi nước sốt nó sệt lại, còn khoảng 1/3 lượng nước ban đầu là được nha các bạn. Như thế này là được rồi nè. Mình tắt bếp và cho thêm một chút hành và tiêu nữa cho dậy mùi thơm. Những con cá được áo đều phần nước sốt đỏ nè, thơm mùi ớt rất là hấp dẫn. Thịt cá thấm gia vị đậm đà, thơm ngon, ăn rất là bắt cơm đó các bạn. Mình cùng nhau làm món cá nục kho ớt này để đổi vị cho bữa ăn gia đình các bạn nhé. Chúc các bạn kho cá thật ngon và dùng cơm thật ngon miệng nha các bạn.
Nếu thích cách mình chia sẻ, cho mình một like và chia sẻ cho bạn bè cùng xem. Nhớ đăng ký kênh và bấm vào cái chuông để đón xem nhiều video mới của mình. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabinhdương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở video kỳ tới nha.